chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần GB và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì là một ngày trời âm u ở khu vườn nhà Quỳnh. Hôm nay Quỳnh tranh thủ chạy ra để mà Quỳnh thu hoạch một ít rau nha mọi người. Bây giờ thì trời bắt đầu đang chuyển mưa dần dần. Bây giờ đầu tiên thì mình sẽ thu hoạch là cà tím nha. Đây, trái đầu tiên. Thì hôm nay thì mình sẽ làm những cái video về dễ hái rau là chính. Tại vì là bữa giờ 20 ngày không thu hoạch cho nên bây giờ nó rất là nhiều. Và để lâu nữa nó càng già cho nên mình tranh thủ nha mọi người. Hôm nay thì trái to trái lớn thì Quỳnh cũng hái cho cái cây nó lên tốt tốt nha mọi người. Cái trái này nó bị da cám chứ nó không có hư nha. Phía bên này. Ây da. Mọi người thấy không ta? Chắc mọi người thấy ha. Ở đây nè. Một trái nè. Hai trái nè. Ở đây. Trái này 3 trái. Cái giống này là nó là cà tím trái dài nha. Đó mình hái sơ sơ. Trời ơi. Đây nè mọi người ơi. Đã ghê cho mọi người. Cà tím nè. Hái sơ sơ thôi nha mọi người. Rồi tới cây bên đây luôn. Trái dưới cùng nè mọi người. Đây. Đó. Bên này nữa. Đây. Ở đây thì Quỳnh có mấy cây bắp cải nè mọi người. Mà bây giờ là nó trái mùa đó. Cho nên bây giờ nó lớn không được nè. Quỳnh về Việt Nam cái sâu nó ăn hết 2 cây ở giữa của Quỳnh. Còn được một cái ở phía bên trong. Hôm nay mình sẽ cắt 2 cây bắp cải này luôn nha. Đây. Không biết nó còn ăn được không mọi người ơi. Mà thấy nó cũng hư quá trời quá đất nè. Hy vọng là khúc trong còn ăn được nha mọi người. Đó. Quỳnh đi về là không ai chăm sóc lại mà nó hư tùm lum đó mọi người. Con này mọi người. Đây, nhưng mà được cái nào thì hay cái đó nha mọi người. Chứ còn để nữa là nó trái mùa đâu lên lớn được đâu. Đây. Mình để qua đây luôn. Rồi. Cắt chỗ này cho mọi người dễ thấy nè. Trời ơi, bên đây cũng sâu quá trời nè mọi người. Đây. Đó. Được thêm cái bắp cải này nữa. Rồi Quỳnh vòng vô phía trong luôn nha mọi người. Đây, phía trong đây thì là có là đậu bắp nha. Đậu bắp bên đây Quỳnh trồng một ít nè, Quỳnh cũng cắt luôn. Ở đây có mấy trái nè. Rồi. Nó lên như vậy mình không cắt là để vài bữa nó già nha mọi người. Ôi. Ây da. Đậu bắp nó non nè mọi người, đậu bắp nó non nè. Nó hơi bị dai với cứng đó mọi người. Cho nên là kéo cắt cho nó nhanh. Còn được một cây bên đây nè. Đây. Mọi người thấy cây bên này không? Trái quá trời trái luôn. Trái thì mê. Cái cây mà ở trên đầu Quỳnh bây giờ là cây này nè mọi người. Cây này nè. Nhìn nó giống như cây mía nha, nhưng mà không phải nha mọi người. Nó là cây bắp đó mọi người, mà là nó là cây bắp nữ hoàng, bắp tím nha. Trời ơi. Nó cao y như cây bắp, nó cao y như là cái cây bắp gọi là bắp gì ta? Bên Việt Nam mình gọi là bắp nếp nha mọi người, nó cao vậy. Trời ơi, ngon ghê cho mọi người. Tôi rối luôn nè. Đó. Là mình đã hái được là một ít đậu bắp bên đây nha. Ngon quá. Trong đây nè mọi người ơi. Đây. Hồi nãy mình đã hái cà rồi. Cho nên là bây giờ mình tranh thủ mình hái cà luôn nha đây. Mọi người thấy cà này không? Cà này hay còn gọi là cà pháo đó mọi người, đây nè. Trái nè ha. Trái thấy thương rồi mọi người. Quỳnh hái xong để chút Quỳnh tỉa cây luôn, quay sơ cho mọi người xem. Cà pháo này cà pháo tròn nha. Đó, trái thấy thương rồi mọi người. Nhưng mà năm nay là Quỳnh trồng loại cà pháo khác á. Đây. Cà pháo khác cho nên là Quỳnh coi nó như thế nào, coi nó có ngon không. Cà này không biết là xào có ngon không nha mọi người. Tỉa sơ cái chỗ này để cho mọi người dễ thấy cái trái nha. Cái cây này là đáng lẽ là Quỳnh phải tỉa lá đó mọi người. Tỉa bớt lá cho nó lên bông, nó mới lên trái đẹp nha. Mà trong thời gian mà Quỳnh về Việt Nam không có ai tỉa đó. Ông Mập thì ông đâu có biết làm mấy này đâu mọi người. Cho nên là ông để luôn nguyên si luôn. Đây. Mới hái có mấy trái mà mọi người. Đã ghê không mọi người ơi. Đây nè. Cái này gọi là cà pháo trái lớn nha. Cà pháo của Nhật trái lớn. Mọi người xem cái dây nè mọi người. Đây. Một dãy rau càng cua không trồng mà lên nè mọi người. Một dãy rau càng cua không trồng mà nó lên thấy thương luôn. Đó. Cà pháo này thì có mấy trái vàng vàng mình để lại đi. Với lại Quỳnh cũng không muốn để nè mọi người biết sao. Lúc đầu định để mà cũng không muốn để, tại vì để là nó già cái cây á mọi người.
Năm nay thì Quỳnh trồng bên đây thì cũng có mấy cây thôi. Tại vì cà pháo này trái nó ra thì nó cũng không có được bự cho lắm á, cho nên là Quỳnh trồng ít thì cũng không có đủ ăn nha mọi người. Cái cà này gọi là cà tròn, cà trắng tròn, cái dài bự nha, chứ nó không phải là cà dĩa nha. Đó. Nếu mà hái theo dạng mà ăn sống thì mình nghĩ là hái mấy trái non non cỡ như vậy là được rồi mọi người. Trái thêm mê luôn mọi người, đã ghê, hái mỏi tay luôn. Ấy, có một cây bên này của Quỳnh không biết làm sao mà nó chích queo nè mọi người, thiệt. Đây, hết chưa? Đây nè mọi người ơi, cây bên này của Quỳnh này sao nó chích queo luôn nè mọi người. Đây, chán đời ghê không? Không biết làm sao, nó bệnh hoạn gì đó không biết nữa. Chán ghê, không ăn được luôn, bỏ đi. Đây là cái rổ cà mà nãy giờ Quỳnh hái được ở cái khu này nè. Mình sẽ hái luôn một ít ớt nha. Còn đây là cái ớt chuông nè mọi người. Đó, ớt chuông. Đây, có mấy trái thì mình chuẩn bị là ăn được rồi mọi người. Ớt chuông này là ớt chuông xanh nha. Trời, trái nó thương rồi mọi người. Cái dòng mà không chăm sóc sao nó tốt ghê được mọi người. Bên đây nè. Đó, đó, đã ghê mọi người. Đã ghê không? Thì Quỳnh lựa mấy cái trái nào lớn lớn mình hái thôi nha. Mấy trái nhỏ nhỏ thì mình chừa lại. Này, trái ngon nè. Bên đây thì mình trồng có mấy cây thôi. Trời ơi, con nào trái nè mọi người. Trái đã ghê không? Trái mập mập không? Bên đây trái mập mập không nè, kéo đâu. Cắt để chứ để không là nó bị xước cành, nó gãy cành mọi người. Đây. Ớt chuông nè mọi người. Đã. Quỳnh trồng ớt nó sai lắm mọi người. Đây. Cái cây bên đây thì nó nhỏ nè. Được mấy trái trong này. Đó. Hôm nay sắm thẳng một cái mẹt siêu to khổng lồ để mà để nha mọi người, để mà để nha. Ở đây thì là rau dền. Đó, nó bự ghê mọi người. Rau này thì mùa hè người Nhật rất là thích luôn. Thì Quỳnh cũng có hay chia sẻ với mọi người á, rau này thì người Nhật sẽ lấy để mà làm bánh. Tại vì là khi mà nấu lên đó, mọi người thì nó sẽ ra một cái màu tím cái màu tím mọi người. Tại vì mọi người coi nè, những cái phần lá ở dưới nè mọi người, nó màu tím tím á, cho nên nấu ra cái nước màu tím nha. Nó cũng giống như là cái rau dền tím của Việt Nam mình vậy đó. Đó, nhưng mà Quỳnh để bữa giờ không hái cho nên nó bự luôn mọi người, nó bự quá trời bự luôn. Hái ra, hái chừa cái cây non đó mọi người, cái nó ra cái nhánh con. Ôi ơi, nó bự nè, chuẩn bị thẳng một cái mẹt đây. Quỳnh trồng có 2 cây thôi nha mọi người, không có trồng nhiều quá nha, mà nó bự nè. Tại vì cái chỗ này Quỳnh trồng 2 cây á, cho nên là dinh dưỡng nó nhiều quá, nó lên cái cây tốt ghê luôn mọi người. Không nhận. Quỳnh không phải là Quỳnh mát tay nha mọi người, chắc do cái phân bón của Nhật nó tốt thôi mọi người. chẳng lẽ bây giờ Quỳnh thích trồng rau trồng hoa mình nhập mấy này về Việt Nam bán trời. Nhập cái phân bón cây bón cỏ này mọi người. Nói chung là mấy cái phân của Nhật mà khi mà bón cho cây á, thì mình ăn nó không có gây hại cho sức khỏe của mình nha. Mình cũng rất là thích luôn. Đây, rồi. Đây. Một mạt rau dền Nhật nha mọi người, khủng khiếp chưa? Ăn rau đây nè mọi người. Quá trời rau đây. Ok. Hôm bữa lấy kéo cắt mọi người nói lâu quá, cho nên giờ cắt ngang như vậy. Mình cắt ngang luôn để chút nữa mình vô mình lựa nha mọi người, cho nó lên cái đọt mới. Cây này nó lên cũng nhiều lắm mọi người, quá sáng nhiều. Nó lên như cây hàng rào luôn á mọi người, dễ sợ chưa? Bên đây thì Quỳnh không có trồng nhiều nha, một bụi nhà mình trồng có mấy cây vậy mọi người, đâu có nhiều đâu. Đó, đáng lẽ bữa giờ là cái này nè là mình phải cắt được 2 đợt luôn rồi đó. Nó lẫn đâu luôn cả cái cây rau dền trong đây luôn. Hồi nãy mọi người thấy chỗ này nó xum xuê chứ chút nữa Quỳnh dọn sạch cái chỗ này là coi như trống lóc cái chỗ này luôn. Ở đây á, khi mà Quỳnh mua cây con á mọi người, thì cái rau dền này á, nhỏ xíu nha. Lộn, cái cây rau gì? Rau đây này nó nhỏ xíu thôi.
trồng bữa giờ nó mới bự vậy nè, đáng lẽ là bây giờ người ta ăn được 2-3 đợt rồi đó. 2-3 đợt là người ta ăn được cái non luôn. Nhưng mà ở bên Việt Nam á, thì Quỳnh thấy hình như là đâu đây người ta để dài dài gì người ta bán đâu mọi người. Để dài người ta bó bán. Còn ở Nhật á, cái cây người ta làm ngắn ngắn vậy thôi mọi người, không có làm dài nha. Xử tới cái mớ rau muống siêu tốt phía bên đây nữa nha. Mọi người sẽ hỏi Quỳnh này Quỳnh gieo bao lâu mà lên nhanh vậy? Lúc mà Quỳnh đi về Việt Nam đó mọi người là Quỳnh đã bỏ hạt xuống, rồi lúc đó nó lên được chút xíu rồi. Mà rau muống nó lên nhanh lắm mọi người. Rau muống lên nhanh lắm. Cắt ngang nó lên nè. Rồi. Tranh thủ. Ông trời ổng chuyển mưa rồi mọi người. Ổng nhanh là ổng mưa xuống mà không có quay được nhiêu hết. Trời ơi, có 2 bụi rau muống thôi mà nó chắc mấy kilo luôn mọi người. Sáng giờ là uống được 2 ly nước ép cà chua của ngày hôm qua nha mọi người. Của ngày hôm qua thu hoạch được đó, mình gieo không đều nè mọi người, trên khúc trong đây nè, không có một miếng rau muống đâu. Ở Nhật cũng sâu mọi người chứ không phải không sâu nha. Mà bởi vì là nó cũng có mùa đó mọi người. Cái đợt mà nó bắt đầu vô tháng 5 á, bắt đầu vô tháng 5 tháng 6 á, rồi đợt đó sâu dữ lắm mà. Mà tại vì năm nay Quỳnh gieo rau muống trễ à. Lên mấy lần không lên nè. Bởi vậy rau muống của Quỳnh người ta ăn được 2-3 đợt rồi. Nhà Quỳnh bây giờ mới bắt đầu ăn. Cái chỗ này là bữa của Quỳnh trồng mà cái rau cải cúc đó mọi người, hay còn gọi là rau từng ô đó. Hôm nay lên nó cũng lên còn sót lại. Nó cũng lên còn sót lại một ít nè. Mà nó lên nó không đúng mùa đó mọi người, cho nên nó lên không có được đẹp lắm. Trời ơi, rau muống nó tốt dễ sợ luôn mọi người. Tốt ghê. Lá bự bự không. Quá sẽ tốt luôn. Còn gọi là cải cầu vồng nha. Thì bữa giờ Quỳnh hái á, mà nó cũng bắt đầu nó lên lại rồi nè. Mà cái rau này thì mọi người cũng biết rồi đó, nó hợp với cái thời tiết mát mẻ đó. Đó là một ít cải cầu vồng này bên đây. Cải cầu vồng đỏ nè. Cái cây này đựng cái nó lên tốt lắm mọi người. Ăn thì cái vị của nó đó thì nó cũng giống như là cải bó xôi nha. Trời ơi mọi người, một ít cải cầu vồng vàng với lại tím là bên trong mình là hái hết cái phần ở bên đây rồi nha. Nhiều ghê không. Hôm nay thì Quỳnh thu hoạch là một ít là ớt chuông, một ít đậu bắp, một ít là cà pháo trái dài của Nhật nè, một ít là cà tím, cải cầu vồng vàng và đỏ, thêm 2 cây bắp cải, một ít là rau dền tím của Nhật nha, thêm là một ít rau đay. Rau đay là nó dài thòn y như rau đay bên Việt Nam bán luôn mọi người. Cộng thêm là một ít là rau muống nè. Và cái vườn ở bên đây của Quỳnh đây, hồi nãy mọi người thấy nó xum xuê, bây giờ Quỳnh là đã tém gọn nó hết rồi. Đó, tém gọn nó hết để chuẩn bị cho cái đợt rau mới vào mùa hè ha. Đó, đợt rau mới vào mùa hè. Phía bên đây thì Quỳnh chỉ mới là hái có một ít thôi, còn bên đây chưa hái nha mọi người. Và đây là toàn bộ 2 cái mẹt rau mà nãy giờ Quỳnh với mọi người vừa mới đi thu hoạch được nha. Thì mọi người ơi, cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share kênh YouTube của Quỳnh, cũng như ủng hộ cái trang fanpage và cái kênh TikTok của Quỳnh nữa nha. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.